Châu ơi. Chuyện gì vậy? Mấy anh lại? Không phải chỉ tụi mày. Tụi tao muốn giết người. Nhưng người ta muốn giết không phải là mày. Tránh ra. Tụi mày không được làm liều. Pháp luật sẽ trừng trị tụi mày. Chỉ người kênh người muốn giết là tôi. Tại sao kênh người muốn giết tôi? Tao không có thời gian để trả lời câu hỏi của mày. Giết nó. Làm gì vậy? Rút. Rút té. Để lên. Anh Nghĩa. Anh Nghĩa ơi không? Bốn ơi. Trời đất ơi, gì vậy? Cứu anh Nghĩa đi. Nghĩa, bị thương rồi Nghĩa. Đến anh nha. Sao? Bị đâm hả? Đến anh Nghĩa ơi. Anh đây nè, anh đây nè. Đến anh Nghĩa, đến anh Nghĩa ơi, đến anh Nghĩa ơi. Cứu đi. Nghĩa ơi, có sao không Nghĩa? Nhanh đi. Máu ra nhiều quá. Anh Nghĩa bị thương nặng lắm. Máu ra nhiều quá. Giúp tôi đưa anh ấy lên xe. Đang lên anh Nghĩa ơi. Cẩn thận đó. Tôi nghe anh Dương. Anh có ở bên anh Nghĩa không? Tình hình của Vũ với Nghĩa giờ không hay lắm. Xe cảnh sát vừa quay lại đưa họ vô bệnh viện rồi. Ừ, tôi cảm ơn, tôi biết rồi. Nào ai hay ngày mai cuộc đi nhanh đi mấy anh. khó đó. Anh Nghĩa, cố gắng đi anh. Hương lan mùa vây. Anh Nghĩa, Nghĩa cố gắng đi anh Nghĩa ơi. Từ từ Nghĩa ơi, cố gắng nha anh. Nhanh đi mấy anh ơi. Cậu ở lại với mấy anh em điều tra xung quanh đây, coi có hiện tượng gì khả nghi hay không. Đó, đi. Còn có ai Ở đây nè anh. Kiểm tra hết toàn bộ khu vực này nha. Rõ. Và phía bên kia nữa. Tại sao chưa ai điện thoại về hết vậy? Không biết bây giờ anh Nghĩa với anh Vũ sao rồi nữa. Tại sao mà cơ quan mình dạo này có nhiều rủi ro vậy không biết. Cầu xin cho hai người được bình an trở về. Chú Thành về rồi kìa. Hả? Chú Thành, anh Nghĩa với anh Vũ sao rồi chú? Không sao phải không chú? Rất nguy kịch. Đang trên đường chuyển đến bệnh viện tỉnh. Tất cả phải bình tĩnh. Bây giờ chú đi ra bệnh viện, mấy đứa ở nhà xử lý công việc. Nếu có chuyện gì khó khăn thì điện thoại cho chú. Dạ, rõ chưa? Dạ. Chú ơi, chú cho con đi theo với. Cho Thủy đi nha chú.
Thôi với Chánh đi với chút. Cô đi chuẩn bị mau đi. Dạ. Anh Nghĩa và Vũ sẽ không sao chứ anh? Mình hãy cầu nguyện đi em. Tình hình sao rồi? Cậu Nghĩa và Vũ bị thương rất nặng, mất máu quá nhiều nên bất tỉnh. Lúc đó cậu ở đâu? Sao không đi cùng? Em dừng lại nghe điện thoại. Đến khi bắt kịp thì bọn chúng đã ra tay và tẩu thoát rồi. Hiện trường có để lại dấu vết gì không? Chỉ thu giữ lại một đoạn sắt. Còn con dao gây án thì không tìm thấy. Ai đã làm điều này? Lẽ nào là đồng bọn của các bị cáo trong vụ án ma túy mà cậu Nghĩa vừa xử? Em cũng có nhiều nghi vấn, nhưng nhiều khả năng giống như anh nói vậy đó. Thật là không coi pháp luật ra gì mà. Ngày mai tôi có chuyến đi công tác ở Đà Nẵng 4 ngày. Sau đó chúng ta sẽ tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm. Thời gian không còn nhiều nữa. Các anh chị khẩn trương chuẩn bị các báo cáo. Chánh văn phòng cần xem xét kỹ lại các báo cáo trong các quý. Dạ. Để làm tổng kết cho thật tốt và nghiêm túc nghe. Dạ. Dạ thưa anh, có điện thoại. Alo. Anh Trung à, anh Nghĩa trên đường đi công tác về, bị thương rất là nghiêm trọng. Không biết có qua được cơn nguy kịch hay không? Chuyện gì vậy? Anh Trung à? Có chuyện gì vậy anh? Anh Trung. Anh Trung à? Anh Trung có sao không? Chú, thằng Nghĩa sao rồi con? Nó có sao không con? Nó có bị gì không vậy con? Các bác sĩ đang phẫu thuật, phải chờ. Kẻ nào mà tàn ác dữ vậy chứ? Tại sao lại giết con tôi? Con tôi không thể nào chết được. Anh ơi, bằng mọi cách phải cứu con mình nghe anh. Bình tĩnh đi em. Bình tĩnh đi cô. Con tôi sao rồi bác sĩ? Dạ, ca mổ đã kết thúc, nhưng kết quả không như mong muốn. Vì vết thương quá nặng, lại mất quá nhiều máu. Các thiết bị y tế có thể kéo dài sự sống của bệnh nhân, nhưng chỉ được vài phút. Người nhà có thể vào đi gặp bệnh nhân. Nghĩa ơi, Nghĩa ơi.
Nghĩa ơi, Nghĩa, con ơi, sao vậy nè con? Con đã hứa với má là phải cẩn thận rồi mà. Con đã hứa là sẽ về với má. Tại sao như vậy hả con? Con dậy đi, đi về với má nè con. Con mình nó đang đau lắm. Nghĩa ơi. Em đừng làm cho con nó đau thêm nữa em à. Nghĩa, dậy đi Nghĩa ơi, đi về với má con ơi. Nghĩa ơi, Nghĩa ơi. Con ơi con, Nghĩa ơi. Tỉnh lại đi con, đi về với má đi con. Ai hay ngày đó khó đó. Trời ơi, Vây hai bờ cách sao lại giết con tôi? nhiều đêm đen mình Con ơi là con, Nghĩa ơi. qua con chẳng niềm Đừng tin giết bỏ má mà con ơi. không như cuộc chơi gieo hạt xúc sắc cùng chia nhau buồn vui, ta còn có ai? Niềm ưu tư ngày qua anh người hãy cho lòng ta ngồi trong phận số phôi pha. Nào biết chi ngày tới thiên đường quá xa tầm với, đường đời lắm khi mù khơi. Bác sĩ nói sao rồi anh? Chuyện trắng đen thật dối, Thuốc mê vẫn còn tác dụng. người biết đâu Độ nửa giờ nữa sẽ tỉnh lại. mong anh bước chân Vết thương trên đầu có sao không? đây Cũng may là không ảnh hưởng tới não. chút tình khắc ghi để lại dấu vết yêu thương. Không được tiết lộ chuyện này với ai nghe chưa? Ông cũng sợ chết à? Tiền đây. Vậy sao ông muốn người khác phải chết? Đó là chuyện của tao. Tụi mày không được phép biết. Dù sao thì cũng cảm ơn tụi mày. Sau này có cần gì thì nhớ tới tụi này nha bố già. Được. Tụi bay cũng nên kiếm chỗ trốn đi một thời gian. Ha. Rồi. Kể ra ông này cũng sập thiệt đó tụi bay. Mấy hôm nay em thấy anh Nghĩa buồn, nói những lời y như là trăn trối vậy. Sáng nay khi anh Nghĩa đi, em lo lắm. Không ngờ. Nếu như tôi quyết định qua đó rồi cùng Nghĩa về, chắc đã không xảy ra chuyện. Làm sao mà biết trước được chuyện gì sẽ xảy ra chứ? Thiệt là đau lòng quá.
Con tỉnh rồi hả? Má lo cho con quá. Má, anh Nghĩa sao rồi má? Má không có biết. Hồi nãy má có gặp cậu gì trên cơ quan con á, nhưng mà má không nghe nói gì hết á. Anh Nghĩa bị thương nặng lắm. Má hỏi giùm con nha má. Anh Nghĩa có sao không má? Con bình tĩnh đi. Con mới tỉnh lại, đừng có xúc động quá. Được rồi, con để má đi hỏi thăm nha. Dạ con chào bác. Con chào bác. Tụi con tới rồi hả? Dạ. Dạ. Thằng Vũ nó mới vừa tỉnh dậy á. Chánh, Thủy, nói cho anh biết đi. Anh Nghĩa sao rồi? Anh Nghĩa... Nói đi. Anh Nghĩa mới vừa tỉnh lại. Mày hay lắm mà. Mày là Mã Hán, tại sao lại để chuyện xảy ra như vậy hả? Tao có lỗi với anh Nghĩa. Tao không bảo vệ được ảnh, để anh bị thương nặng. Tao không xứng danh là Mã Hán. Mau khỏe lại đi, rồi mày chết với tao. Không tha cho mày đâu. Chờ tao khỏe lại, rồi mày muốn làm gì tao cũng được. Còn bây giờ mày cho tao miếng nước đi. Để em. Anh có đau lắm không? Anh không sao. Theo nhận định của tôi thì đây là hành vi cố ý giết người. Vết thương trên người nạn nhân trùng hợp với đoạn sắt thu được tại hiện trường. Còn vết thương dẫn tới tử vong là vết đâm của một con dao có bề rộng khoảng 3 cm. Sau khi phân tích vết thương trên người nạn nhân cũng như vật chứng thu được thì cho thấy đối tượng gây án không phải là một người, mà là từ 2 người trở lên. Theo cậu, động cơ của chúng là gì? Có lẽ là trả thù chăng? Trả thù? Dạ. Có thể là đồng bọn của bị cáo trong vụ án ma túy mà thẩm phán Nghĩa đã xử xong, mà cũng có thể là thân nhân của các bị cáo. Nếu cố ý giết người thì đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng. Cậu nhanh chóng lập báo cáo về ban công an tỉnh để lập ban chuyên án và điều tra theo thẩm quyền. Dạ. Dạ em nghe. Em sao vậy? Hình như em đang khóc à? Có chuyện gì vậy em? Anh Nghĩa. Anh Nghĩa làm sao? Anh Nghĩa chết rồi anh à. Em nói sao? Anh Nghĩa? Nhưng mà tại sao? Trên đường đi công tác về, anh Nghĩa bị ai đó tấn công, vết thương quá nặng nên không qua khỏi. Trời ơi, dã man quá vậy. Chắc anh không về kịp để tiễn anh Nghĩa rồi. Em thắp cho anh Nghĩa một nén nhang giùm anh nha. Chừng nào anh về? Tuần sau em à. Anh về mau đi. Anh hiểu rồi. Anh sẽ cố gắng về sớm. Em nghỉ ngơi đi, cố mà ngủ một chút nha. Nếu không em sẽ ngã bệnh đó. Em biết rồi. Thôi anh cúp máy nha. Con
Lễ truy điệu đồng chí Trần Trung Nghĩa xin được phép bắt đầu. Trong nỗi đau đớn bàng hoàng và niềm tiếc thương vô hạn, hôm nay tất cả chúng ta có mặt ở đây, trang trọng và tổ chức lễ truy điệu, tiễn đưa đồng chí Trần Trung Nghĩa về cõi vĩnh hằng. Đồng chí Trần Trung Nghĩa mất đi là một tổn thất to lớn đối với tòa án nhân dân, là mất mát đau thương không gì bù đắp được đối với gia đình, bạn bè và đồng nghiệp. Đường đời có muôn vạn lối, còn đường trần thì có một lần đến rồi đi. Sinh ra từ cát bụi, rồi lại trở về với cát bụi mưa sa. Sinh có hẹn, tử bất kỳ. Giờ phút này đây, đứng trước án tiền có đông đủ người thân, gia đình, dòng tộc, có thân hữu bạn bè xa gần, có cán bộ và nhân dân trong thôn làm lễ truy điệu, lễ an táng tiễn đưa đồng chí về nơi yên giấc ngàn thu. Chúng tôi xin hứa sẽ luôn đoàn kết quan tâm giúp đỡ nhau trong cuộc sống, quyết tâm xây dựng mỗi gia đình, xây dựng quê hương thôn Tân Phước ngày càng giàu. Tôi hận ông Tòa Nghĩa. Tôi căm thù ông Tòa Nghĩa vì ông đã cướp đất của tôi. Ông Tòa Nghĩa đã đem dùi cui, đem súng ống và cưỡng chế tôi để cướp đất của tôi. Cho nên tôi căm thù ông Tòa Nghĩa. Tôi phải giết để rửa hận. Người bị hại Trần Trung Nghĩa là người thực thi pháp luật. Việc người bị hại Trần Trung Nghĩa buộc bị cáo phải trả đất lại cho ông Nguyễn Đình Quý cũng là thực thi pháp luật, không phải là cướp đất. Tại sao bị cáo không nghĩ rằng chính bị cáo mới là người cướp đất của ông Quý? Tôi không cướp đất của ai hết. Chính ông Tòa Nghĩa là người cướp đất của tôi. Đó là suy nghĩ sai trái của bị cáo. Chính vì suy nghĩ sai trái đó, bị cáo đã hủy hoại cuộc sống của một con người. Không ai có quyền hủy hoại cuộc sống của một người khác, nhưng pháp luật thì có quyền tước đoạt cuộc sống của kẻ nào không còn nhân tính. Bị cáo là một con người nhưng không còn tính người, nên bị cáo không đáng để được sống. Vì sự nghiêm minh của pháp luật, vì sự trong lành của xã hội, cần phải loại bỏ vĩnh viễn bị cáo khỏi đời sống xã hội này. Tuyên bố các bị cáo Nguyễn Văn Khương, Trương Tấn Hiệp, Nguyễn Văn Vinh, Trần Văn Khải phạm tội giết người. Bị cáo Trương Tấn Hiệp, Nguyễn Văn Vinh phạm tội cố ý gây thương tích. Xử phạt bị cáo Nguyễn Văn Khương tử hình. Bị cáo Trương Tấn Hiệp tử hình. Bị cáo Nguyễn Văn Vinh tù chung thân. Chị ơi, chị có sao chị? Bị cáo Trần Văn Khải 20 năm tù. Chị ơi, chị chết rồi. Chị ơi, chị